Ok, một siêu phẩm 3 mét các bạn, màu tím than khá đẹp các bạn nhé. Đấy, màu cái màu xanh, cái màu cái kiểu màu tím than đẹp lắm. Màu này là mà lên trời là nổi các bạn. Đấy, nổi một màu đen luôn. Đấy. Vừa mới ra lò nóng hổi các bạn nhé. Vừa xong. Vừa mai xong các bạn nhé. Vừa mai xong rồi. Đây là con cá đỡ rồng vàng.